đi gặp cho người dân ngập lụt hết tại đây. Đi làm về, về nhà thay quần áo. Sang đây để gắt thẻ đi. Mọc mầm này. Nó xanh hết rồi chị ạ. Dài. Dạ. Nó mọc mầm. Mọc mầm xanh luôn rồi. Chị ơi, lúa này đổ từ hôm nào rồi chị? Chị ơi, lúa này đổ từ hôm nào đây? Thế à? Thế mà nó mọc mầm nhanh nhở? Đây này có cả mầm xanh rồi này, lên nhanh quá. Ôi, nó mọc hết mầm rồi. Cơn bão số 3 cái hôm ý là đổ đây chị. Ôi tiếc nhở. Lúa rõ tốt thế này mà đổ mọc mầm hết rồi. Miền khác ra khác. Không mồm mấy là quét nó tủ hết rồi giấy. Đấy. Một khác thì nó nát thôi. Không gạt ra mọi người.
kìa cô. Con thấy bà thổ về. Mà vụ sập cầu vẫn chưa là xề với cái vụ sập ở Yên Bái á. Nó muốn quét nó về nó quét một cái thẳng luôn rồi. luôn chèn hết á.
cá không? Cá đâu? Có tưởng năm nào đấy. Cắt nó lấy đây. Đây phải chiên thêm dưới không? Cái hầm lỏng ấy. Nhà máy này chưa? Đấy. Anh muốn lắc chống lắc anh phải đóng là cái đinh nó bán anh đóng đây thì nó Hôm nay muốn anh em nào? Có mấy anh em nó đang mưa gió, đang nhà nó chạy luôn. Làm xong rồi đưa kịp đủ người ta kịp mỗi nhà nó đỡ nhưng mà mưa gió này phải chủ động để làm sớm chứ không là nó lại cũng thật nó không kịp thật chứ khi đang thời gian nó còn rất dài nhưng mà mình phải làm cho nó xong trước đi cho an toàn. Vâng anh ơi, cắt có. Vâng. 1m1. 131 nha. Dài thì nó vào 27 mét. Nhà ống hơi dài. Tôi phải cắt rồi, tôi dám liền khối đâu. Ở phía trước thì tôi tách rời nó ra như. Với mưa chắc là kiểu nó dài quá. rất là che đậy tốt, bao nhiêu cần đổ sàn rồi che đậy tốt được không? Có chứ siếc phải đẩy cẩn thận chứ sàn siếc nói chung là mình cái nhà này lúc đổ xong cái thì nó mưa gió nói chung là gia đình nó cũng đỡ phải bảo dưỡng. Ông này suốt ngày ông ấy bơm nước, dân nước kéo là linh lặng rồi. Cắt mét 31 à? Cắt mét 31 rồi đó. Cắt đi. còn trang nó bé quá, không bé quan sát thì Bé quá là không. Đây là phòng ấy à, phòng thờ. Đây là phòng thờ. Phòng thờ là đằng trước. Lúc đầu là phòng thờ là có gia đình có ý định là chia đôi cái không gian này ra từ đằng cầu thang đến, nhưng mà bây giờ đây là phòng thờ nó rộng quá để cái phòng ngủ này trở thành nó hẹp nên là gia đình lấn về trước để không gian phòng thờ nó thì nó chỉ vừa thôi là vừa không nhất thiết là phải to quá. Để cái lối nhà ống đằng trước này mở cái cửa sổ nó có không gian nó rộng tí. trống này nhìn nó là nó tột không à? Ngoài ra phía đồng này người ta cũng tận dụng tại vì không gian của đất Trống vừa đóng bên cái cạnh này. là vẫn đất của gia đình, người ta được phép mở cửa sổ. bên này vẫn đất, thoáng ít bên này vẫn đất nhà chủ nhà đấy. nó không nó đang nổi hơn giãn rồi. dân, nó không được phép mở cửa sổ hai bên thì vẫn trong gia đình có thể là mở được. Bên này là Phòng bên này đấy cửa sổ đấy nhìn ra bên này là giếng bao nhiêu mét đây? được 6 mét. Đây là phòng ngủ, đây là khu cầu thang. Đấy, cầu thang đây là Phòng này mình thích rồi. đây là phòng ngủ. Đây phòng ngủ nước, phòng này chắc tầm 15-16 mét đây đúng không? Còn đằng bên kia cũng phòng ngủ đây. Chung là trên tầng này được 3 phòng ngủ, Một phòng vệ sinh, có phòng vệ sinh một kia. phòng vệ sinh. Đây phòng ngủ. Đây là phòng ngủ thứ ba đây đúng không? Đằng cuối này là nhà vệ sinh. Với vệ sinh à? Vệ sinh mà với hình là phải rồi. Này được cái là đất đằng sau này nó vẫn còn. Thứ sau cũng còn á. Mở mái cửa sổ thứ là được cái nhà này thì như rằng nhà ống nhưng nó thoáng ấy. Không là làm cái nhà ống diện tích mà nó dài theo một bố trí được cái gian phòng rộng để nhà vệ sinh này thoải mái Cái vệ luôn. sinh thì rộng mà. Quá thoải mái luôn. Ra một vệ sinh tận nước của nhà đây đây. Đấy phía sau đây vẫn là đất của nhà đây, còn đất chỗ này bằng người ta đây là Rồi thế chương trình cái này thì cố gắng làm để kịp người ta đổ sàn nhá. ok Bây giờ đi công trình khác xem nào. rồi. Bây giờ về thứ gì à?
nhá. Về nhá. Đi chắc cũng được 10 phút ở đây.
được buổi về mà mệt quá. Nhưng mà may mình cũng hỗ trợ được người dân gặt lúa chứ không thì đặt hết.